Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, hôm nay tôi sẽ trình bày cùng đồng bào một đề tài về chiến lược. Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, sau năm 1975, sau ngày Sài Gòn, miền Nam Việt Nam của chúng ta đã bị thất thủ, đã bị Cộng sản Việt Nam, Cộng sản Hà Nội cùng Cộng sản miền Nam với sự yểm trợ tối đa của Cộng sản quốc tế, Liên Xô và Trung Cộng đã dùng lực lượng võ trang, công cụ chiến tranh cưỡng chiếm bất hợp pháp lãnh thổ miền Nam của Việt Nam Cộng Hòa. Thì chúng ta biết rằng về mặt trận, về chiến tranh tại Việt Nam nó có hai phần, một phần về quân sự và một phần về luật quốc tế. Bởi vì Việt Nam chúng ta với hai miền Nam Bắc nó có sự liên hệ nhau về mặt quốc tế. Đó là những cái công ước, những cái định ước quốc tế được ký giữa hai miền Nam và Việt Nam. Định ước Geneva năm 1954 và Hiệp định Paris ngày 27 tháng Giêng năm 1973. Hai định ước, hai cái công ước quốc tế này, một định ước Geneva năm 1954 và cái Hiệp định Paris cái 27 được ký ngày 27 tháng Giêng năm 1973 là những cái luật pháp quốc tế nó liên hệ, nó gắn bó vào trong cái sự sinh hoạt về chính trị của hai miền Nam và Bắc. Vì thế cái cuộc chiến tại Việt Nam đó là cuộc chiến hết sức đặc biệt. Nó không thuần túy là một chiến lược quân sự, bởi vì nó còn liên hệ mặt quốc tế về các luật pháp quốc tế. Vì thế cho nên cái cuộc chiến tại Việt Nam nó có hai mặt, một mặt về quân sự và một mặt về luật pháp quốc tế qua các định ước và hiệp ước mà các chính phủ đã ký kết với nhau cùng với quốc tế. Và vì thế cho nên cái vấn đề chiến lược đối với Việt Nam phải được nghiên cứu và phải được nhìn dưới một khía cạnh hết sức đặc biệt. Nó khác với những cái quốc gia khác, những cuộc chiến tranh khác. Hơn nữa chúng ta đã biết rằng Cộng sản Hà Nội cũng như Cộng sản Tàu đã vi phạm, trắng trợn vi phạm các định ước quốc tế Geneva năm 1954 và Hiệp định Paris được ký ngày 27 tháng Giêng năm 1973. Vì thế trong cái chiến lược mà chúng ta dùng không thể thiếu sót vấn đề này. Kính thưa quý vị đồng bào, kính thưa quý vị, như chúng ta đã biết, Việt Nam chúng ta nó liên hệ về hai mặt quân sự và luật pháp quốc tế. Luật pháp quốc tế qua hai định ước Geneva năm 1954 và Hiệp định Paris được ký ngày 27 tháng Giêng năm 1973. Và vì thế cho nên từ vấn đề này cho chúng ta phải nghiên cứu suy nghĩ về cái chiến lược mà chúng ta phải áp dụng sau năm 1975, tức là sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, khi mà Sài Gòn thất thủ, khi mà Cộng sản Bắc Việt cùng Cộng sản miền Nam đã vi phạm nghiêm trọng Hiệp định Paris được ký ngày 27 tháng Giêng năm 1973, và riêng Cộng sản Bắc Việt đi vi phạm cả định ước quốc tế Geneva năm 1954. Và vì thế cho nên cái sự thất trận của miền Nam Việt Nam vào ngày 30 tháng 4 năm 1975, tất cả quân cán chánh của Việt Nam Cộng Hòa cũng như dân miền Nam đã rời bỏ đất nước, đi ra nước ngoài bằng nhiều phương tiện, bằng đường biển và đường bộ. Và đây là một biến cố hết sức quan trọng cho đất nước Việt Nam, cũng như là một cái vết tích trong lịch sử nhân loại. Do đó mà chúng ta có một cái tên gọi là Ngày của Tháng Tư Đen. Cho nên cái chiến lược sau ngày 30 tháng 4 năm 1975 nó không thể được trong hình thái của một vấn đề mà dùng biện pháp quân sự, về biện pháp đối kháng bằng chiến tranh, bằng quân sự để mà giải quyết. Bởi vì chúng ta đã có tất cả những cái sự ràng buộc vào nước Việt Nam chúng ta qua hai cái định chế quốc tế là Geneva năm 1954 và Paris năm 1973. Vì thế hơn nữa chúng ta đã biết rằng sau năm 1975, 30 tháng 4 năm 1975, thì người dân Việt Nam chúng ta chưa có giác ngộ, chưa có mở mắt được, thấy rõ được, chưa có
tỉnh thức được, thấy rõ được cái bản chất của Cộng sản Việt Nam, cái sự tráo trở gian manh, cái sự ngu dốt, tham lam, bất chánh của Đảng Cộng sản Việt Nam. Đảng Cộng sản Việt Nam là một đảng tam vô: vô tổ quốc, vô gia đình và vô tôn giáo. Người dân Việt Nam chúng ta lúc đó chưa có được mở mắt, chưa thấy rõ được cái bản chất này của Cộng sản, do đó vẫn còn tin theo Cộng sản, những lời ru ngụ Cộng sản, lời đường mật Cộng sản. Do đó mà người dân chưa có thấy rõ được cái bản chất thực sự cái gì của người Cộng sản. Vì thế nếu mà ở thời gian đó thì hơn nữa là Trung Cộng luôn có cái ý đồ là thôn tính đất nước Việt Nam của chúng ta, và Trung Cộng đã chuẩn bị cái này cả một thế kỷ, khi mà họ đã gài tên gián điệp Hồ Quang là Hồ Chí Minh vào trong vị thế của Nguyễn Ái Quốc để mà lãnh đạo Đảng Cộng sản Việt Nam. Cho nên sau năm 1975, sau khi Sài Gòn thất thủ ngày 30 tháng 4 năm 1975, tất cả quân cán chính của chúng ta đã di tản chiến thuật nước ngoài. Cái sự sử dụng quân đội, lực lượng võ trang để mà đối đầu với Cộng sản Việt Nam không phải là một điều đúng, hay muốn nói là đó là một sự sai lầm trong chiến lược. Khi một nhà quân sự, một nhà chiến lược mà sau năm 1975, sau khi di tản ra nước ngoài mà còn sử dụng lực lượng võ trang để mà chiến đấu đối đầu với Cộng sản Việt Nam, đó là một sự phi chiến lược trên phương diện chiến lược học. Tất cả những yếu tố này cho thấy rằng chúng ta không thể nào sử dụng lực lượng võ trang trong cái chiến lược để mà đối đầu với Cộng sản Việt Nam. Tại sao? Bởi vì chúng ta đã thất trận vào ngày 30 tháng 4 năm 1975 khi mà tướng Dương Minh tuyên bố đầu hàng. Dù rằng lúc đó cái sự viện trợ của Mỹ đã hoàn toàn không còn nữa, nhưng sức mạnh quân sự của chúng ta vẫn còn. Nhưng chúng ta vẫn bị thua bởi vì cái hoàn cảnh lúc đó không thích hợp. Cộng sản Việt Nam với sự yểm trợ tối đa của cộng sản quốc tế, nhất là Tàu Cộng, mà Tàu Cộng là có cái âm mưu trong cái chiến lược của họ là nhằm thôn tính Việt Nam, mà người dân Việt Nam chúng ta lúc đó chưa có sáng mắt. Cái sự tương quan giữa cái chế độ Cộng sản Việt Nam, chính quyền Cộng sản Việt Nam và người dân chưa có tạo ra những cái sự tương tác bất lợi để người dân thấy rõ được cái bản chất của người Cộng sản Việt Nam. Thế thì nếu một nhà chiến lược nào đó mà thực hiện một cuộc chiến tranh để mà đối đầu Cộng sản Hà Nội, đây là một sự sai lầm về chiến lược. Không, chúng ta không thể nào dùng sức mạnh về quân đội trong hình thức võ trang chiến tranh để mà đối đầu với Cộng sản Hà Nội lúc này. Vì như vậy sẽ hoàn toàn không đi đến kết quả, hay muốn nói là một sự thất bại hoàn toàn, do những yếu tố mà chúng ta đã phân tích trên đây. Hơn nữa, nước Việt Nam chúng ta, cái cuộc chiến tại Việt Nam chúng ta nó không phải chỉ trong một dạng thức. Vấn đề Việt Nam nó có hai mặt, một mặt về quân sự và một mặt về luật pháp quốc tế. Bởi vì Việt Nam chúng ta liên hệ hai mặt này qua hai định ước Geneva năm 1904 và Hiệp định Ba Lê được ký ngày 27 tháng Giêng năm 1903. Thế thì cái chiến lược chúng ta cũng sẽ dựa vào những yếu tố này. Cho nên cái sự không nhất thiết là phải dùng quân sự, lực lượng võ trang để mà đối đầu với lực lượng của Cộng sản Hà Nội. Hơn nữa, qua những sự phân tích này, cái sự dùng cái lực lượng võ trang, sức mạnh về quân đội, võ trang để mà đối đầu với Cộng sản Việt Nam lúc này là một điều sai lầm về chiến lược. Tại sao các nhà chiến lược lúc đó, những nhà quân sự lúc đó của Việt Nam không có suy nghĩ đến? Cho nên từ năm 1975, sau khi mà Sài Gòn thất thủ, nhiều cái lực lượng võ trang, nhiều cái tổ chức đã dùng lực lượng quân sự để mà đối kháng Cộng sản Việt Nam. Đây là một sự sai lầm về chiến lược. Về chiến lược học, một sự dùng như vậy là một sự sai lầm, là một sự sai lầm, đi đến một sự thất bại hoàn toàn. Cho nên chúng ta thấy rằng sau năm 75 có nhiều cái cuộc mà dùng lực võ trang để mà đối đầu Cộng sản Việt Nam hoàn toàn bị thất bại. Thất bại bởi sao? Thất bại không phải là chúng ta không có cái ý chí mạnh, mà bởi vì cái người hoạch định chiến lược sai lầm, đi vào đường lối sai lầm. Vì thế tạo ra một sự thất bại và một sự chết chóc không cần thiết cho người Việt Nam. Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị,
không hẳn những nhà chính trị lúc nào cũng đúng. Chúng ta phải xét họ về vấn đề chính trị. Họ có cái chân tâm không? Họ có yêu nước thực sự không? Họ có vì tổ quốc dân tộc Việt Nam không? Hay là cái quyền lực cá nhân của họ nhất thời? Họ có đủ khả năng không? Khi mà họ yêu nước, yêu dân tộc Việt Nam, đó là một yếu tố. Còn một yếu tố thứ hai nữa là họ có đủ khả năng không? Chiến lược họ đi có đúng hay là sai? Chúng ta phải xét vấn đề này. Do đó, kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, dưới đây là một cuộc phỏng vấn của ông Vũ Hoàng Lân của phố Busa TV và ông Nguyễn Hữu Chánh. Ông Nguyễn Hữu Chánh trước đây là một người lãnh đạo, một leader trong một tổ chức về cách mạng để mà lật đổ Cộng sản Việt Nam. Thì chúng ta xin đồng bào quý vị, tôi mời đồng bào và quý vị hãy nghe cái bài phỏng vấn này giữa ông Vũ Hoàng Lân của Busa TV và ông Nguyễn Hữu Chánh. Và qua bài phỏng vấn này thì nó có liên hệ về chính phủ quốc gia Việt Nam thời và Thủ tướng Đàm Vĩnh Quân. Thì qua bài phỏng vấn này, tôi xin đồng bào quý vị hãy nghe rõ và suy nghĩ cái bài phỏng vấn này trên một số các phương diện như thế này. Thứ nhất là cái tư cách và thái độ trong cái phỏng vấn này. Thứ hai là cái tinh thần yêu nước, yêu dân tộc của con người Việt Nam thể hiện qua cuộc phỏng vấn này. Và thứ ba nữa là chiến lược mà quý vị này đã áp dụng thi hành để mà đối đầu với Cộng sản Việt Nam trong quá khứ sau năm 1975 nó như thế nào. Như tôi đã trình bày cùng quý vị, chiến lược áp dụng trong một thời kỳ, một giai đoạn, nó phải tương ứng với giai đoạn đó thì chúng ta mới có thể đạt đến sự thành công. Một sự áp dụng chiến lược sai lầm sẽ dẫn đến một sự thất bại và một sự chết chóc không cần thiết. Đây là yếu tố quan trọng nhất của một nhà chiến lược, của một nhà về cách mạng, phải có đầu óc chiến lược đúng mức để mà đạt đến một sự thành công. Cho nên không phải bất cứ một nhà chính trị, một nhà chiến lược, một chiến lược gia nào cũng là thể hiện cái sự hoạt động đúng của mình, bởi vì tùy cái trình độ và khả năng của họ. Thì dưới đây tôi xin đồng bào và quý vị hãy nghe cái bản phỏng vấn này giữa ông Vũ Hoàng Lân, Busa TV và ông Nguyễn Hữu Chánh về mặt lòng yêu nước, yêu dân tộc và chiến lược mà quý vị này đã áp dụng thi hành để mà đối đầu với Cộng sản Việt Nam trong quá khứ sau năm 1975 nó như thế nào và nó mang đến một kết quả như thế nào. Số hỏi ý kiến của ông luôn một số cái việc liên quan tới tổ chức. Ông Đàm Vĩnh Quân vừa qua đã có một cái đại hội và ông ấy đưa ra một số dự án. Muốn hỏi ông lần lượt cái ý kiến của ông về những cái đó, vì ông cũng là một người có kinh nghiệm trong cái vấn đề đấu tranh tương tự như vậy ở đây. Đó là có ba cái dự án chính. Thứ nhất là cái việc cho ra cái hệ thống bầu cử qua mobile phone, qua điện thoại thông minh, đưa ra một cái ứng dụng để mà có thể tải về và bầu cử. Cái dự án thứ hai là ông đưa ra một vụ kiện kiện chính quyền Trung Quốc và chính quyền Việt Nam đòi bồi thường 36.000 tỷ đô la, sau đó sẽ tặng cho Hoa Kỳ 15.000 tỷ và tặng cho nhân dân Việt Nam 21.000 tỷ. Dự án thứ ba của ông ấy là sẽ phát hành một loại đồng tiền ảo để mọi người có thể đầu tư vào. Ông lần lượt cho biết ý kiến của ông về những cái dự án đó. Theo ông thì nó như thế nào và có tính khả thi hay không, có tính tin cậy hay không ở trong những dự án đó thưa ông? Tôi là người biết anh Đàm Vĩnh Quân hơn ai hết. Có lẽ là anh Đàm Vĩnh Quân biết tôi mà, biết rõ lắm, biết rõ từ tánh tình của anh đâu. Nhưng mà tôi xin miễn để mà bàn về vấn đề đúng sai rồi có thực tế hay không thực tế. Tôi chỉ xin có ý kiến như thế này này. Mọi việc trên đời này, và nhất là chúng ta đi sống ở một xứ văn minh tiến bộ như thế này, mình tiếp xúc rất là nhiều cơ quan chính quyền của hải ngoại, nhất là cơ quan Liên Quốc. Nếu công việc mà mình triển khai mà nó không có thực tế đó, nó không có hiệu quả đó, thì tôi xin khuyên những anh em mà đang làm công việc này, mình cũng đừng có nên tiếp tục
bởi vì những cái đó nó sẽ không đi vào đâu cả. Tôi không phủ nhận là các anh yêu nước, nhưng mà mình cứ mãi mãi tiếp tục như vậy đó thì thấy nó không giống ai cả. Điều quan trọng nhất là tôi sợ nhất là Việt Cộng họ coi thường chúng ta. Nếu mà họ khinh bỉ chúng ta đó, họ nói là chúng ta không có giống con giáp nào hết, giống như một cái tuần cải lương ở ngoài này như vậy, rồi vẽ vờ lung tung đó, thì cái đó là cái ô nhục mà chúng tôi là những người cùng với họ là một thân phận tị nạn chính trị, sống trong cái thủ đô tị nạn này. Điều đó là điều mà chúng tôi cảm thấy lo nhất và rất là xấu hổ chung. Cho nên tất cả mọi dự án ai cũng có quyền để mà mơ ước hết, kể cả là một cái giải pháp chính trị, mô thức đấu tranh bằng chính phủ, không có gì là sai cả, không có gì là sai cả. Nhưng mà mình coi nó có thực tế không, nó có thực tế không và nó có đưa đến thành công hay không. Nếu không thành công, chúng ta cứ theo đuổi theo cái mộng mộng ước mà cái mộng ước nó không bao giờ đến được hết ấy, thì phiền lòng cho đồng bào lắm. Và nhất là những người mà cùng cảnh ngộ như chúng tôi và các anh em hiện giờ và bà con chúng ta đang sống đây, xấu hổ chứ. Cộng sản ở trong nước họ sẽ nói là một cái đám không ra gì cả, thì trong đó có chúng tôi mà, có các anh em mà. Vậy thì tất cả mọi dự án họ là những người có hiểu biết, tôi không dám khuyên họ. Họ đã làm được những việc to lớn như vậy rồi thì hãy nên chừng mực và suy nghĩ cho kỹ trước khi mình quyết tâm. Còn tôi thì hiểu nhiều lắm, và các anh cũng hiểu tôi nhiều lắm, chứ không có xa lạ gì cả. Tôi chỉ đưa cái lời khuyên đó mà thôi. Và tôi tin chắc rằng một ngày nào đó rồi đồng bào và bà con cũng sẽ hiểu thôi. Bây giờ mình không có luận là ai đúng ai sai và ai thành công hay thất bại, bởi vì ngay cả chúng tôi cũng chưa có thành công. Cuộc đấu tranh này vẫn còn tiếp tục, máu cũng phải đổ, bởi vì tự do phải trả một cái giá, không thể nào trời cho không biết không được hết. Do vậy cho nên câu trả lời của tôi là miễn bàn và chỉ xin khuyên bảo mà thôi. Xin đề nghị với các anh em nên suy nghĩ cho kỹ trước khi mình quyết định làm. Và tất cả mọi người không ai cũng, họ không phải là họ không biết, ngồi nghe rồi theo dõi rồi suy nghĩ, thấy đau lòng quá, thấy đau lòng quá và thấy xấu hổ quá. Thưa anh, tôi là người dám nói lên điều đó, không có gì phải ngại ngùng. Và trong tinh thần tình cảm của những người tị nạn, chỉ biết đề nghị, và đặc biệt nhất là một con người đã từng trải dấn thân mấy chục năm nay vào chính trường chính trị, chứ không phải là tôi là người ở trong bụi nhảy ra. Cho nên cái kinh nghiệm đó tôi muốn trao lại, gỡ lại tình bằng cái tình đồng bào, cái tình của những người đi yêu nước, muốn cứu nước. Do vậy cho nên lời nói của tôi hôm nay có lẽ là lời nói cuối cùng và sẽ không bao giờ có ý kiến nữa. Và tôi nghĩ các anh nghe thì các anh cũng hiểu được lòng tôi muốn như thế nào, và các anh suy nghĩ lại và chúng ta nên thay đổi cái cách tranh đấu thì mới có kết quả cho ngày mai trở về. Cảm ơn anh. Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, áp dụng một chiến thuật, áp dụng một chiến lược áp dụng không thể tùy tiện được. Một chiến lược áp dụng không thể tùy tiện được. Chúng ta không thể áp dụng một chiến lược tùy tiện được, mà cái chiến lược đó áp dụng phải phù hợp với nhiều yếu tố. Những yếu tố đó là những yếu tố nào? Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, một chiến lược áp dụng nó là một hàm số, rất nhiều biến số trong đó. Dưới đây là một cái phương trình về chiến lược mà chúng ta có thể dựa vào đó để áp dụng một chiến lược cho đúng, nó phải phù hợp với các hoàn cảnh, kể cả vấn đề thời tiết, về các yếu tố lệ thuộc của đối tượng và yếu tố lệ thuộc của ta, cũng như hoàn cảnh về thời tiết, về rất nhiều yếu tố. Dưới đây là một cái phương trình tổng thể để từ đó chúng ta có thể hình thành một chiến lược mà áp dụng chính xác vào các hoàn cảnh nào, các thời điểm nào để chúng ta có thể đạt đến sự thành công. Vì lòng người ngại núi e sông, mà khó vì lòng người ngại núi e sông. Đường chúng ta đi qua bao gian khổ trong gai, đóa hoa hồng nở trên hồi mưa tới, giọt mồ hôi từng giọt máu cháy để cho quê ta bom đạn tới vời.
xuân chưa. Đường chúng ta đi hoa tươi xanh có rừng rừng, những cánh rừng rèm đi hầm hố cũ. Kia nhà máy có trời bóng khói, sớm mai tiếng sương công trường tấp nập. Thành phố mới rộn ràng đồng bào Nam về Bắc thanh thang. Anh có nghe con tàu về xôn xao. Đường đi khó, không khó vì ngăn sông cách núi, mà khó vì lòng người ngại núi e sông. Mà khó vì lòng người ngại núi e sông. Đường chúng ta đi qua bao gian khổ trong gai, đóa hoa hồng nở trên hồi mưa tới. Giọt mồ hôi từng giọt máu cháy, để cho quê ta bom đạn tới bời. Đồng lúa cháy ra vàng, trường hoang đỏ tươi tốt đơm bông. Anh có nghe thời vào xuân chưa? Đường chúng ta đi hoa tươi xanh có rừng rừng, những cánh rừng rèm đi hầm hố cũ. Kia nhà máy có trời bóng khói, sớm mai tiếng sương công trường tấp nập. Thành phố mới rộn ràng đồng bào Nam về Bắc thanh thang. Anh có nghe con tàu về xôn xao. Thành phố mới rộn ràng đồng bào Nam về Bắc thanh thang. Anh có nghe con tàu về xôn xao. Thành phố mới rộn ràng đồng bào Nam về Bắc thanh thang. Anh có nghe con tàu về xôn xao. Thành phố mới rộn ràng đồng bào Nam về Bắc thanh thang. Anh có nghe con tàu về xôn xao. Không để mất, không để mất, thề một lòng giữ gìn núi sông. Từ biên giới ra biển khơi, bao đời ông cha ta dựng xây bằng máu xương. Vẫn còn đây bao tích xưa, đường dân thân băng đèo vượt rừng, từ Nam Quan đến Cà Mau. Xin hãy nhớ, hào hùng nào ghi vào xứ xanh. Tổ tiên xưa bao liệt oanh, giữ gìn cho Giang Sơn còn muôn đời gấm hoa. Đất trời ta, sông núi ta, biển yêu thương dân tình dạt dào. Việt Nam đồng tên tự hào. Đồng bào ơi, hãy đứng lên, không chấp nhận ô nhục nào muôn dân bán nước. Mẹ Việt Nam hằn thương tích nhiều nay còn đây, chưa nguôi ôi tìm đâu niềm vui tim nghe xót xa. Không để mất, thề một lòng giữ gìn cõi bờ, cùng noi gương theo tiền nhân. Bao lần ra biên cương dẹp tan thù Bắc phương, dưới cờ bay chân bước dồn, ngàn gương xưa lưu truyền cho đời, diệt kiên hùng ca đáng người.
Không để mất, không để mất, để một lòng giữ gìn núi sông. Từ biên giới ra biển khơi, bao đời ông cha ta dựng xây bằng máu xương. Vẫn còn đây bao tích xưa, đường dân phân băng đèo vượt rừng, từ Nam Quan đến Cà Mau. Xin hãy nhớ ao hôm nào ghi vào sử danh, tổ tiên xưa bao liệt oanh. Giữ gìn cho Giang Sơn còn muôn đời gấm hoa, đất trời ta, sông núi ta, biển yêu thương dân tình dạt dào, Việt Nam dòng tên tự hào. Đồng bào ơi, hãy đứng lên, không chấp nhận ô nhục nào buôn dân bán nước. Mẹ Việt Nam hằn thương tích nhiều nay còn đây, chưa nguôi ôi tìm đâu niềm vui, tìm nghe xót xa. Không để mất, không để mất, để một lòng giữ gìn cõi bờ, cùng noi gương theo tiền nhân. Bao lần ra biên cương dẹp tan thù Bắc phương, dưới cờ bay chân bước dồn, ngàn nước xưa lưu truyền cho đời, dệt thiên hùng ca rạng ngời. Một chiến lược tùy tiện áp dụng sẽ dẫn đến một sự sai lầm và sẽ dẫn đến nhiều sự thất bại, sự thiệt hại nặng nề, sự chết chóc. Cho nên không thể áp dụng tùy tiện một chiến lược hoặc một chiến thuật. Cái sự áp dụng một chiến thuật hoặc một chiến lược phải được áp dụng đúng theo các phương trình mà nó đã quy định. Một sự áp dụng một chiến lược tùy tiện là một phản ảnh một sự phi chiến lược, thì đây là những nhà không phải là chiến lược, sẽ dẫn đến một sự thất bại nặng nề, một sự thiệt hại rất nặng nề. Và đây trách nhiệm của người soạn thảo một chiến lược. Để đạt đến một sự thành công trong một chiến lược thì cái chiến lược đó phải được hình thành từ những yếu tố được xác định bởi cái phương trình của chiến lược, bởi những yếu tố hình thành cái chiến lược đó. Đất thép miền Nam ơi, giờ phản công đã tới, ta sẽ lên danh tắt đất bên yêu. Hôm nay lửa cờ đường về, hiên ngang cùng tái chiến, quê xưa lìa bao ngày vì quân thù. Tôi cùng Đông Hà, ngày nào di tản đi, ta em trở về, đất Quảng còn đây. Ơi, toàn dân ơi, chúng ta đứng lên đi nữa phản công. Ôi Bồng Sơn đây, hướng về miền Tây Nguyên, nghe chim rừng đang hót giữa đêm reo mừng. Đường về Vĩnh Long đang chờ ta đồng tiến, đánh thắng quân công lấp cao. Quyết thắng cùng sống lên, đập nát quân thù đó, ta hiên ngang thề quyết chiến xâm lăng. Anh em tiến lên phục thù, quân ta từ tám hướng, mai đây là thanh bình về quê nhà. Tôi cùng Đông Hà, ngày nào di tản đi, ta em trở về, đất Quảng còn đây. Ơi, toàn dân ơi, chúng ta đứng lên đi nữa phản công. Ôi Bồng Sơn đây, hướng về miền Tây Nguyên, nghe chim rừng đang hót giữa đêm reo mừng. Đường về Vĩnh Long đang chờ ta đồng tiến, đánh thắng quân công lấp cao.
đi, ta hẹn trở về đất Quảng còn đây. Ơi toàn dân ơi, chúng ta đứng lên đi nữa phán câu. Ôi Bồng Sơn đây hướng về miền Tây Nguyên, nghe chim rừng đàn hót giữa đêm reo mừng. Đường về Vĩnh Long đang chờ ta động viên, cánh thắng quân cộng lấp cao. Quyết thắng cùng sông lên đập nát quân thù đó, ta hiên ngang thề quyết chiến xâm lăng. Anh em tiến lên phục thù quân ta từ tám hướng, mai đây là thanh bình về quê nhà. Tôi cùng Đông Hà ngày nào di tản đi, ta hẹn trở về đất Quảng còn đây. Ơi toàn dân ơi, chúng ta đứng lên đi nữa phán công. Ôi Bồng Sơn đây hướng về miền Tây Nguyên, nghe chim rừng đàn hót giữa đêm reo mừng. Đường về Vĩnh Long đang chờ ta động viên, đánh thắng quân cộng lấp cao. Chiến thắng. Kính thưa đồng bào, kính thưa quý vị, bài nói chuyện của tôi đến đây là chấm dứt. Xin hẹn đồng bào quý vị trong những bài nói chuyện kế tiếp. Xin chào. Một cánh tay đưa lên, hàng ngàn cánh tay đưa lên, hàng vạn cánh tay đưa lên, quyết đấu tranh cho một nền hòa bình công chính. Đập phá tan mêu toan, đầu hàng cái quân xâm lăng, hòa bình phải trong vinh quang, đền công lao máu máu xương hùng anh. Nhau đứng lên bên nhau và cùng sát vai bên nhau, thề nguyện quyết vung tay cao, quyết đấu tranh đến khi nào đạt thành mong ước. Phần nước trong tay ta là quyền của quân dân ta, tình đoàn kết quê hương ta tràn năm nêu đi khắp nền sơn hà. Quyết chiến, thề quyết chiến, quyết chiến, quyết không cần hòa bình đến tôi, trăng liên hiệp ngồi chung trong bao nước bóng nổ. Quyết chiến, thề quyết chiến, quyết chiến, đánh cho cùng dù mình phải chết, để mai này về sau con cho ta sống còn. Nước đang vươn lên, hàng ngàn chiến công chưa quên, hàng vạn gia quân vong nô đã chứng minh cho sức mạnh hào hùng quân dân. Thề chẳng nào lùi chân, ngồi cùng với quân xâm lăng, ta thề chết chứ không hề lui, quyết không hề phản bội quê hương. Ta thề chết chứ không hề lui, quyết không hề phản bội quê